Good morning. My name is Christine Cordone. I'm the city manager for the city of Westminster, and I'd like to welcome you to our annual Black April ceremony, which commemorates the fall of Saigon on April 30th, 1975, and honors the lives of the South Vietnamese and American soldiers lost. As the daughter of Vietnamese refugees and the city's first city manager of Vietnamese descent, I'm proud to be here to serve once again as one of your masters of ceremony. Joining me at the podium are Jake No, City of Westminster's Public Works Director, and local media personality, Min Phung. Thank you all for taking the time to join us today. And on behalf of the City of Westminster, may today's ceremony provide you with reflection, remembrance, guidance, and healing. So with that, I'd like to invite everyone to please stand for the presentation of colors. We have both the United States flag and the South Vietnamese flag presented by the Viet Youth Foundation. Và kính thưa quý vị, sau đây để nghiêm trang chuẩn bị, chúng ta bước vào nghi lễ tưởng niệm trong sáng ngày hôm nay với lời mở đầu của ban tổ chức của thành phố Westminster. Và chúng ta nghênh đón phần quốc kỳ Hoa Kỳ cũng như là quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa và thành phố Westminster, và sau đó là phần rước đại kỳ Việt Nam Cộng Hòa được thực hiện bởi đoàn hậu duệ vì dân. Chuẩn bị. Niệm. Và kính thưa quý vị, phần nghi lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ xin được bắt đầu. Và trước mặt quý vị bây giờ là đoàn hậu duệ vì dân để cử hành lễ chào quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa. Phần quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa xin được bắt đầu. The U.S. National Anthem performed by Sean Mueller. Bắt đầu.
Oh, say, can you see by the dawn's early light so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave. Thank you, Mrs. Sean Mueller. Please still remain standing for the moment of silence. On this special day, we remember those who gave their lives as ultimate sacrifices in the defense of freedom in South Vietnam, including over 58,000 American servicemen and women, hundreds of thousands of Vietnamese military personnel in the Southern Republic of Vietnam, tens of thousands of Southern Republic of Vietnam who died in concentration camps following the fall of Saigon, hundreds of thousands of Vietnamese who perished in their journey searching for freedom, found their freedom, but on the bottom of the sea, somewhere in the jungles or in the various refugee camps in Southeast Asia. We gather today to make sure those freedom-loving people did not die in vain. Trong ngày lễ trọng đại ngày hôm nay, chúng ta hãy tưởng nhớ đến những chiến binh đã hy sinh mạng sống của mình để chiến đấu bảo vệ tự do cho miền Nam Việt Nam, kể cả hơn 58.000 chiến binh Hoa Kỳ và hàng trăm ngàn quân dân cán chính miền Nam Việt Nam, hàng chục ngàn cựu viên chức quân nhân Việt Nam Cộng Hòa đã bỏ trong các nhà tù tập trung sau ngày 30 tháng 4. Hãy tưởng nhớ đến hàng trăm ngàn người Việt Nam đã bỏ mình trên đường tìm tự do, tìm được tự do nhưng ở tận lòng đáy đại dương, nơi rừng sâu nước độc hay trong các trại tị nạn trong vùng Đông Nam Á. Chúng ta hãy đến với nhau ngày hôm nay để chắc chắn rằng những con người yêu chuộng tự do này đã không mất một cách vô nghĩa. A moment of silence now begins. Phút mặc niệm bắt đầu. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Lạy Thiên Chúa toàn năng, Chúa đã tạo dựng nên loài người chúng con và mong muốn cho chúng con chung sống trong hòa bình. Khi chiến tranh loạn lạc xảy ra, Chúa đã sai những sứ giả hòa bình đến
để gìn giữ và bảo vệ chúng con. Sau nhiều năm chinh chiến, quê hương Việt Nam thân yêu của chúng con đã chẳng may lọt vào tay một chính quyền độc ác và ngu dốt. Đồng bào trong cả nước sống trong cảnh điêu linh, mất tự do. Những người lính Việt Nam Cộng Hòa đã bị đẩy đi lao tù cải tạo, và nhiều người đã phải nằm xuống nơi rừng thiêng nước độc. Hàng chục ngàn đồng bào đã bỏ mạng trên đường tìm tự do. Hàng năm vào dịp này, chúng con là những con dân đất Việt tưởng niệm những đau thương mất mát lớn lao của dân tộc và dâng lời cầu nguyện cho linh hồn những anh chị em của chúng con đã vì lý tưởng tự do và màu cờ vàng thân yêu chấp nhận hy sinh tất cả, ngay cả mạng sống của mình. Xin Chúa đón nhận linh hồn họ vào hưởng hạnh phúc thiên đàng. Xin cho những cựu quân nhân đang hiện diện với chúng con nơi đây và trên toàn thế giới, đặc biệt những thương phế binh còn đang sống ở Việt Nam, được hồn an xác mạnh và luôn hạnh phúc với gia đình và người thân. Chúng con mong rằng một ngày kia không xa, một dải sơn hà gấm vóc Việt Nam từ ải Nam Quan, mặc dù đã bị Trung Cộng chiếm, nhưng chúng con sẽ lấy lại đến núi Cà Mau, trải dài chỉ một màu cờ vàng ba sọc đỏ thân yêu, và toàn dân sẽ sống trong thanh bình, tự do và dân chủ, đúng với phẩm giá của con người theo thánh ý Chúa. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. I would invite you to join me in prayer. Almighty and holy God, thank you that we can gather in freedom to pray. Thank you for our country, this county that we live in, and for the great city of Westminster. I humbly ask God that you would bless this event, that you would bless the organizers of this event and their families. I ask that you would bless all the families of this community. Keep your hand of protection and wisdom on the mayor, the city council, and all first responders and their families. Let us remember the significance of this day with respect and introspection. Let us never forget the sacrifice of the brave Vietnamese and American soldiers who fought in this conflict. And never let us forget you, God, and your grace. Amen. Kính thưa quý vị, trước đó là phần mặc niệm do dân biểu Michelle Steele cùng với lại Ủy viên Giáo dục học khu Garden Grove, luật sư Nguyễn Quốc Lân thực hiện, và chúng ta cũng vừa được những lời cầu nguyện của Linh mục Phạm Ngọc Hùng. Ngài là Giám đốc Trung tâm Công giáo Việt Nam thuộc Giáo phận Orange, và kế tiếp là của mục sư John Forsberg, thưa quý vị, của County. Và để tiếp nối bây giờ, cho phép chúng tôi gửi đến quý vị phần lời chào mừng đại diện ban tổ chức. Và chúng tôi xin kính mời các đơn vị hội duệ cũng như là các quý vị lãnh đạo tinh thần tôn giáo và lá quốc kỳ bắt đầu xuống khán đài để cho chúng ta tiễn lá cờ đại kỳ. Và trong tinh thần của những người dân, nhất là những người dân sinh sống lưu vong tại hải ngoại, xin được cùng với lại toàn thể quý vị đồng hương trong ngày hôm nay, chúng ta bắt đầu vào lễ tưởng niệm kỳ thứ 48. Thưa quý vị, xin mời cô Christine. Oh, right here. Yeah, come on.
So at this time, I would like to welcome our Mayor, Chi Charlene Nguyen, who will begin our speeches and start the actual presentation. Và bây giờ thì thưa quý vị, thank you Christine. Và bây giờ thì chúng tôi xin mời thị trưởng của thành phố Westminster, ông Nguyễn Mạnh Chí. Thank you very much. And if you notice that the city councils of City of Westminster haven't been acknowledgement yet. So at this point here, at this time, I would like to recognize the Vice Mayor for the City of Westminster, Nam Quan Nguyen, and Councilwoman Amy Phan West for District 1. Please stand. Council Member Carlos Manzo for District 2. And also Council Member Kimberly Ho for District 3. Thank you all for being here. Sorry. So good morning. First of all, on behalf of the city staff, the organizing committee, and the city councils, I would like to welcome each and every one of you and thank you all for being here today. I would like to take this moment to thank our staff for their efforts and dedication in putting up this meaningful event also. Please give the round of applause for them. Ladies and gentlemen, elected officials, we gather here today for many reasons, but one of the most important reasons is to commemorate and remembrance of our fallen men and women who sacrificed their lives for our freedom during Vietnam War. This year, April 30th, 2023, marks the 48th anniversary of the end of Vietnam War and the start of exodus of several million Vietnamese from Vietnam after the communists took over the South Vietnam's capital, Saigon, in April 30th, 1975. And let us not forget the fight for freedom of Vietnam. From 1961 to 1975, approximately 300,000 members of the Army Republic of Vietnam, ARVN, and 58,000 members of the United States Armed Forces were killed. Over 304,000 United States Armed Forces and more than 1 million members of ARVN were wounded. Moreover, after the fall of Saigon on April 30th, 1975, nearly 300,000 members of the ARVN were sent to prison for what the communists called re-education camps, where more than 20,000 died and many imprisoned up to 17 years before their release. Suffering from and seeing no future under communism, people risked their lives in small dangerous vessels to travel to resettlement camps in Hong Kong, Malaysia, Indonesia, Thailand, and Philippines before eventually being resettled in the United States or other countries. Refugees and immigrants from South Vietnam who came to the United States
and settled as free Vietnamese American always remembered those who sacrifices for freedom and human rights so that they can be here in a free and democracy society. And here now in the city of Westminster, we have over 50 of the population and home of the largest percentage of Vietnamese population than any American city. With over 1,000 successful Vietnamese-owned business, professional offices, and commercial institutions can be considered by the Vietnamese worldwide as a cultural and spiritual capital of the Vietnamese diaspora. Although united in sorrow, as we commemorate April 30th, 2023, also known as Black April, we pray and reflect on the sacrifices of the past. Vietnamese American residents in Westminster in particular and throughout California considered Black April as a recommitment of the Vietnamese people in their journey for freedom and democracy in their homeland. Kính thưa quý vị lãnh đạo tinh thần các tôn giáo, quý vị dân cử, quý đại diện của các tổ chức đoàn thể cùng toàn thể quý đồng hương. Thay mặt cho nhân viên, ban tổ chức và hội đồng thành phố, chúng tôi chào mừng và cảm ơn quý vị cùng thành phố Westminster để tưởng niệm về những ngày đen tối nhất trong lịch sử đất nước Việt Nam, cũng được gọi là tháng Tư Đen. Kính thưa quý vị, ngày 30 tháng 4 năm nay đánh dấu 48 năm Cộng sản đã cưỡng chiếm miền Nam Việt Nam, đưa đẩy người dân Việt Nam vào một khúc quanh đen tối nhất của lịch sử. Chúng ta không quên rằng trong những năm chiến đấu từ năm 1961 cho tới năm 1975, gần 300.000 chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa và hơn 58 quân đội đồng minh đã anh dũng hy sinh tính mạng để bảo vệ nền dân chủ tự do cho miền Nam Việt Nam. Cùng lúc, hơn 304.000 đồng minh Mỹ và 1 triệu chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa đã bị tàn phế. Tệ hại hơn nữa, thưa với quý vị, sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, Cộng sản man rợ đưa đẩy hơn 300.000 chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa vào các trại tù mà chúng gọi là trại cải tạo. Nơi đây, họ đọa đầy, giam cầm, đánh đập dã man, đưa đến cái chết của hơn 20.000 người trong các trại tù cộng sản. Kính thưa quý vị, còn người dân thì sao? Họ sống trong những ngày đen tối và cảm thấy không còn lối thoát, tương lai mịt mù, nên đành tìm cách vượt biên, vượt biển và cuối cùng thân tại nhiều quốc gia. Hàng trăm ngàn người không được may mắn như chúng ta đã chết trên các tuyến đường tìm đến bến bờ tự do hoặc đã làm mồi cho cá biển. Ngày nay, cộng đồng người Mỹ gốc Việt khắp nơi cũng đã hòa nhập vào đời sống địa phương, nhưng không bao giờ họ quên những hy sinh của quân đội và đồng minh đã hy sinh chiến đấu để giữ vững miền Nam Việt Nam trong những năm an bình của Sài Gòn, được gọi là Hòn Ngọc Viễn Đông. Ngày nay, nơi đây ở thành phố Westminster cũng có tỷ số với cái tỷ lệ là 50% người Việt đang sinh sống và cũng được mệnh danh là thủ đô của người Việt tị nạn, không chấp nhận thể chế cộng sản và xem ngày 30 tháng 4 là ngày quốc hận, ngày toàn dân tiếp tục lên án tội ác của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Xin mỗi người chúng ta hãy thắp lên nén hương lòng, cầu nguyện cho các anh linh đã hy sinh bảo vệ nền độc lập tại miền Nam Việt Nam và tiếp tục tranh đấu cho một nước Việt Nam mau sớm thanh bình, người dân thật sự có được ấm no hạnh phúc. Trân trọng kính chào. Thank you, Mayor Charlie Chi Nguyen. Next, I would like to invite the Westminster City Council come up here for their remarks. Sau đây là lời phát biểu của Hội đồng thành phố. Vice Mayor Nam Quang Nguyen from District 4, Phó thị trưởng Nam Quang Nguyễn ở khu vực 4. Councilwoman Amy Phan West from District 1. Nghị viên Amy Phan West ở khu vực số 1. Councilman Carlos Manzo from District 2. Nghị viên Carlos Manzo from khu vực 2. Councilwoman Kimberly Ho from District 3. Nghị viên Kimberly Ho ở khu vực 3. Cảm ơn anh Director Chức Ngô. Kính thưa quý vị lãnh đạo tinh thần, quý vị trưởng thượng và quý vị đồng hương, cũng giống như là các quý vị quan khách. Trước tiên chúng tôi xin kính cẩn nghiêng mình để cầu nguyện và chia sẻ nỗi đau của tất cả đồng hương chúng ta vào thời điểm này để tưởng niệm ngày Quốc hận 30 tháng 4 cách đây 48 năm. Tưởng niệm Quốc hận 30 tháng 4 là một nghĩa vụ của mọi người Việt quốc gia trong nước cũng như hải ngoại nhằm nuôi dưỡng tinh thần đấu tranh chống cọc bất diệt của người Việt Nam yêu chuộng tự do, dân chủ, tôn trọng nhân quyền và muốn bảo tồn truyền thống văn hóa muôn đời của dân tộc Việt Nam. Tưởng niệm 30 tháng 4 hàng năm phải được coi là một dấu mốc lịch sử của người Việt Nam yêu chuộng tự do hiện diện trên khắp thế giới ngày hôm nay. Chúng ta đã mang di sản văn hóa, truyền thống bất diệt của nền dân chủ trong thể chế Việt Nam Cộng Hòa, tràn đầy truyền thống văn hóa nhân bản để gia nhập vào nền văn minh nhân loại hiện đại. Trong suốt thời gian dài phải chống chọi với cuộc chiến xâm lược của chủ nghĩa cộng sản vô thần, miền Nam tự do chúng ta vừa phải chiến đấu, vừa phải xây dựng lại một đất nước bị tàn phá bởi chế độ cai trị của thực dân và phong kiến. Tuy nhiên, chúng ta tự hào đã có một miền Nam tự do, dân chủ và độc lập. Người dân miền Nam đã có một cuộc sống hạnh phúc, ấm no. Nhân mùa tưởng niệm tháng Tư đen, tôi xin cảm tạ tất cả đồng hương tại thành phố Westminster đã hết lòng hỗ trợ chúng tôi trong việc treo quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa tại kỳ đài của thành phố Westminster. Chúng tôi cũng không quên là cảm ơn staff đã giúp đỡ chúng tôi làm cái chuyện đó, và cũng giống như là các đồng viện của chúng tôi đã giúp đỡ thực hiện cái việc treo cờ của Việt Nam Cộng Hòa ở ngay kỳ đài trước hội đồng thành phố của chúng ta. Vâng, thưa quý vị, đây là một chiến thắng vẻ vang của đồng hương đã phá vỡ âm mưu của nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam đang cấu kết với tay sai, sử dụng mọi mưu đồ để xâm nhập và áp đặt ý thức hệ của Cộng sản Việt Nam tại thành phố Westminster. Một lần nữa, nhân ngày tưởng niệm tháng Tư đen lần thứ 48, tôi xin nguyện cầu hồn thiên sông núi, anh linh của các tử sĩ phù trợ cho Việt Nam sớm được tự do, dân chủ, độc lập và lãnh thổ Việt Nam của chúng ta được vẹn toàn.
I'm going to speak in English, just very quick. Dear spiritual leaders, distinguished elders, and fellow community members, in front of this altar, I join all of you to respectfully bow in prayers and share the grief of all freedom-loving citizens to commemorate this day of grief and sadness, also known as Black April, April 30th, when the Vietnamese communists forcibly conquered all South Vietnam 48 years ago today. Commemorating the annual Black April every year on April 30th is an obligation of all Vietnamese nationals at home and abroad. April 30th is our annual recommitment to the fighting spirit of all Vietnamese who love freedom, democracy, and respect human rights, while preserving the eternal cultural tradition of the Vietnamese people. Each year, April 30th marks as a historical milestone for the Vietnamese people who have escaped the oppressive communist regime in search for our freedom. We will continue to fight for human rights and democracy in Vietnam and call on the world community to pressure communist Vietnam to give our people true freedom, free to worship, free to associate themselves, free to speak their minds, and free to choose their own leaders and representatives. On the occasion of Black April Memorial Month, I would like also to thank my fellow residents and staff in the city of Westminster who have made it possible to display the flag of the Republic of Vietnam as a poignant symbol in front of Westminster City for the first time in nearly half a century. Every year that we are able to commemorate this day, the Black April 30th Day, is a victory for our community. We will continue to prevent the Vietnamese communists from causing turmoil and chaos, along with their collaborators, to infiltrate in our community, including here in Westminster, which is known as the spiritual capital of all freedom-loving Vietnamese around the world. Thank you again for being here with us and for your prayers for Vietnam. Thank you. Thank you, Mr. Vice Mayor. Good morning, everyone. My name is Amy Fan West, Councilwoman of Westminster 1st District. It is an honor to be here today to commemorate this historic event. I'm going to speak in English and then briefly in Vietnamese. When Saigon fell on April 30th, 1975, the world lost a grueling fight for human rights and against communism. Hearts broke, hope dimmed, and the people of Vietnam faced uncertainty and fear, including my family. My dad served alongside the Americans during the fall of Saigon. Later, he was captured, tortured, and then released. And that's when we planned an attempt to escape Vietnam, the communist regime. And I understand the struggle of many those who are captured and fought in the Vietnam War. Their struggle, their PTSD. I, remember growing up, hearing my dad wake up in the middle of the night, screaming on the top of his lung, crying because of the torture that he has faced, and many of our Vietnamese friends and families here as well. So my heart goes out to you guys. I understand that. I came to this great country when I was only 7.5 years old.
While I didn't experience the war firsthand, my family did. And I experienced the fear and sadness my parents did. I shared the struggle of being an immigrant to a new country. I watched my family learn a new language, adjust to a new culture, and create a new life with few resources. But they, like many Vietnamese people, were resilient and persevere, thanks to the great nation and this wonderful people who welcome us into their homes and their hearts, including the many men and women of this Westminster community. My family's story is just one of the many stories of refugees who fled Vietnam for a new beginning. Because many Vietnamese people knew that the day Saigon fell, there would no longer be any future living under the oppression of the communist regime. There is not a day that goes by that I don't reflect on how fortunate I am and how grateful I am to be where I am today. The nearly 250,000 South Vietnamese soldiers and 60,000 American soldiers their lives for the freedom of our Vietnamese people. They will never, never be forgotten. Because of their bravery and the commitment to fight against the oppressive ideology of communism, millions of Vietnamese refugees like myself and the future generation of Vietnamese were given a fighting chance to survive, to live, to create, and to be successful in America. Black April will always be important to me and my family and this community. It is a day to remember that no matter how grim the past is, there is always the possibility for a brighter future. We must never forget our history, our heritage, and the freedoms we often take for granted. Westminster is my home, and I'm proud to live the American dream here among a community of people who share the same passion, the same values, and the same love for this nation that gives us a second chance. We have a common goal to ensure that our freedom are protected and that what we fled from in Vietnam never happened in the United States of America. Today, I stand here humble in the presence of God and in the presence of you guys here today. And all those, not only because we are here to mourn the dead on this Black April anniversary, but we are here to celebrate the living in honor of those brave soldiers who made the ultimate sacrifice. May God bless the men and women of armed forces, both living and deceased, and their family who suffer the loss of their loved ones. May God bless this community of continue to support each other for the fight of freedom. And may God bless our friends and families who still live under communist oppression, and may God watch over them. But most of all, may God bless you, may God bless your family, and may God bless the United States of America. Tôi tên là Amy Phan West, nghị viên của Địa hạt 1 của City của Westminster. Kính thưa các vị lãnh đạo tin lành, kính thưa các bác, kính thưa các vị nghị viên, kính thưa quý đại diện của các hội đoàn và tổ chức, kính thưa quý vị đồng hương. Ngày hôm nay, 30 tháng 4 là một ngày than thở cho thấp thể người Việt hải ngoại và của cộng đồng ở đây. 48 năm đã qua, Việt Nam vẫn còn độc tài độc đảng.
người dân chúng ta vẫn phải chịu khó làm than với sự lo ngại tương lai nước Việt Nam sẽ đi về đâu trong lúc các nước gần Việt Nam giống như là Nhật Bản, Nam Hà, Đài Loan và kể cả Thái Lan cũng đã bỏ xa Việt Nam về nhiều lý do. Tôi là thành viên của một cộng đồng Việt Nam. Tôi không chấp nhận được chế độ của Cộng sản. Ok, tôi không chấp nhận được, không bao giờ. Chúng tôi sẽ tiếp tục bảo vệ thành trí quốc gia tại đây, cũng như ngừng chậm những nỗ lực phải phá hoại của mấy người từ Hà Nội và các tay sai Việt dân của họ. Ok. Tôi là thế hệ thứ nhì. Ok. Chúng tôi take note. Ok, chúng tôi ghi ơn sự hy sinh của các bác cha ông. Chúng tôi cam quyết tiếp tục tranh đấu đến khi nào Việt Nam thực sự có tự do, độc lập và phú cường. Ok, xin thành kính cảm ơn quý vị rất là nhiều. Well, I want to apologize. I won't be translating in Vietnamese. I don't have that ability. So, good morning. My name is Carlos Monzo. I'm a representative of District 2 here in the city of Westminster. As a longtime resident of Westminster, I've embraced and appreciated the Vietnamese culture I have learned over the years about the struggles of the Vietnamese people and how they overcame a hopeless fate when Saigon fell in April 30th, 1975. Black April is a day of mourning, a day of remembrance, and a day of reflection. I have often reflected with my Vietnamese friends, my neighbors, colleagues, and others to talk about how the war affected their lives. Until this very day, I continue to see the pain and suffering in their eyes as they think about their homeland. And when they talk about the family members and friends they've lost along the way, I understand the bittersweetness of being in a better place here in America. But mourning what could have been and what should have been. The lives of nearly 250,000 South Vietnamese soldiers and 60,000 American soldiers perished in the war. Countless men and women and children have died trying to escape Vietnam. And millions still live under oppression today. When the fall of Saigon came, Westminster's residents opened their homes and their hearts to many Vietnamese refugees seeking a new beginning. Westminster is home to many veterans who fought the war and to many families of those who passed in the war. As we here today on the anniversary of Black April, we remember those paid the ultimate sacrifice and reflect on the resiliency of their community. Westminster's community is representative of how people came together
and accept one another, embrace one another's similarities and differences, and continue to build on the fundamental values that make vibrant, diverse communities stronger. Thank you all again for being here today. Again, I want to say another, let's not forget the hard work of our staff to put this event together. So please let's give them another round of applause. And I just really enjoy learning the cultures of my Vietnamese friends and neighbors, and I really hold their pain in my heart deeply. So thank you again. I don't think I need my glasses. I'll have it anyway. Good morning. My name is Councilmember Kimberly Ho, representing District 3 for the City of Westminster. For the past few years, and especially as a member of the City Council, it's been a privilege to be a part of this annual Black April commemoration event. Since the opening of this park, many Vietnamese Americans and their families, South Vietnamese and American veterans alike, and others with an interest in the Vietnam War, have gathered here to remember the fall of Saigon on April 30th. We're standing here at Sid Goldstein Freedom Park. The concept of freedom, it means so much more on this day to the community when we think about the types of freedom lost on Black April. The freedom of Vietnam were no longer in a state of democracy, but instead were forced to live in a communist government. The people of Vietnam were no longer free to make their own decisions about their businesses and finances. The people of Vietnam were no longer free to make any decisions that strayed away from the new and oppressive ideology. Black April honors the lives of over 300,000 Vietnamese and American soldiers who died fighting for these freedoms. The gatherings that have taken place over the years on the anniversary of the fall of Saigon ensures that we and future generations carry on the stories of those who lived the war and those who fought the war. My father was a proud member of the South Vietnamese Armed Forces. He served as a full colonel and commander-in-chief of the artillery branch of the South Vietnam from 1970 until the end. My father was one of the more fortunate ones who fought in the war. He survived and afforded a life here in America where he could raise his family among free will, democracy, pride, hope, and humanity. Many of our brothers and sisters, mothers, families, aunts and uncles, friends and others continue to fight these basic human rights and freedom today. I know my father would be proud of us that we gathered here, carrying on the memories of those he fought alongside and paying tribute to the lives lost. Without those brave soldiers, many of us would not be standing here today.
As we walk away from this Black April ceremony, and before we return next year for another anniversary, let us commit together now that we will continue to remember the fall of Saigon. We will continue to remember the Black April for our American allies and the world. And we will continue to lift each other up throughout this community and out of the darkness. I would like to say a few words in Vietnamese. Ngày 30 tháng 4 1975, chúng tôi chỉ là một đứa bé 11 tuổi. Chúng tôi là hậu duệ quân lực Việt Nam Cộng Hòa của thế hệ 1/5. Hầu hết những gì chúng tôi biết về lịch sử, về sự hào hùng và dũng cảm của quân lực Việt Nam Cộng Hòa là do các bậc cha ông kể lại và lưu lại. Lịch sử quân đội rất quan trọng đối với chúng tôi và cho thế hệ mai sau để hiểu và tiếp tục đấu tranh. Chúng tôi luôn đấu tranh và cầu mong cho người Việt Nam tại quê nhà sớm có sự tự do dân chủ và nhân quyền, và cầu mong sự thanh bình cho đất nước Việt Nam của chúng ta. Còn nói đến những chiến sĩ đã hy sinh, chúng con kính cẩn nghiêng mình trước vong linh những chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa ngày 30 tháng 4 1975. Chúng con rất mang ơn những anh hùng đã nằm xuống, đã hy sinh trong trận chiến Việt Nam, miền Nam. Và vì hai chữ tự do, hãy tưởng nhớ đến những người chết trong các trại tù sau 1975 và hãy thắp một nén nhang cho họ hôm nay. Chúng tôi lên án Cộng sản Việt Nam và sự tàn ác với quân dân cán chính Việt Nam Cộng Hòa không thể tha thứ được. Những gì chúng ta có thể làm để nối đường cha ông tại đây là nơi mà chúng ta đang được hưởng đầy tự do. Chúng ta nên mạnh mẽ chống sự xâm lăng của Cộng sản và lên tiếng chống lại những kẻ thân Cộng. Chúng ta cần phải bảo vệ Sài Gòn nhỏ của chúng ta tại miền Nam Cali là một thủ đô tinh thần của người Việt tại hải ngoại. Đây là một cách chúng ta tri ân những người đã hy sinh tính mạng để cho chúng ta có ngày hôm nay. Chúng tôi là Kimberly Hồ, đại diện cho địa hạng 3. Thank you so much. Thank you, Mayor, Vice Mayor, and Council Member for your strong and moving remarks. Và kính thưa quý vị, để chuẩn bị cho buổi nghi lễ với phần dâng vòng hoa tưởng niệm, và trong lúc này thì chúng tôi xin mời quý vị chuẩn bị để đón chào một tiết mục rất là đặc biệt của các em thiếu nhi trong ban câu lạc bộ tình nghệ sĩ. Xin mời các em và các cháu lên sân khấu để chuẩn bị. Và trong lúc chuẩn bị đó thì cho phép chúng tôi xin được cùng với thành phố Westminster để chân thành cảm ơn các cơ quan truyền thông đã có mặt trong ngày hôm nay. Đầu tiên là các cơ quan phát thanh VNCA, AVA, TV, VNA TV, Vietfest TV, IBC TV, Radio Mẹ Việt Nam, Việt News TV. Những đơn vị này có ghi danh với ban tổ chức, thưa quý vị, và Radio Bonsa. Và đồng thời nữa, thưa quý vị, sau đây trước mặt quý vị là thành phần hậu duệ và cũng là thành viên của câu lạc bộ tình nghệ sĩ thế hệ trẻ đã vươn lên, thưa quý vị. Và với tấm lòng yêu quê hương Việt Nam, với tấm lòng yêu đất nước Hoa Kỳ, các em lớn lên
tại Hoa Kỳ, và nhạc sĩ Cao Minh Hưng đã sáng tác bài hát dành cho tất cả mọi người cùng với nhạc sĩ Anh Bằng. Thưa quý vị, nhạc phẩm mang tựa đề Việt Nam. Việt Nam ơi, Việt Nam ơi. Và một lần nữa xin trân trọng giới thiệu đến quý vị thành viên của câu lạc bộ tình nghệ sĩ, các em thiếu nhi trong ban câu lạc bộ tình nghệ sĩ với sáng tác của nhạc sĩ Anh Bằng và
của đất nước của chúng ta, thưa quý vị, nhất là các em này lớn lên từ hải ngoại và được sự khuyến khích, hướng dẫn của các phụ huynh của các em. Chúng ta một lần nữa một tràng pháo tay để khích lệ cho tinh thần thế hệ trẻ và nhất là các quý vị phụ huynh đã cùng với tấm lòng yêu nước, yêu quê hương chân chính để hướng dẫn cho con em của chúng ta. Cảm ơn nhạc sĩ Cao Minh Hưng. Và bây giờ thì thưa quý vị, chúng tôi vừa được ban tổ chức cung cấp cho danh sách. Xin mời anh. Cảm ơn chị Minh Phượng. Next, I would like to invite the Westminster School District Dual Language Immersive Programs for their performance. We are from Wilmer Language Academy. Thank you for having us today. We will be saying the reading by Juan Ortiz. We are going to print the Freedom is content. To true content. To walk, to live, to be. De vivir, de ser. With nothing to fear. Sin cosas a que temer. Beyond our door. Más allá de nuestra puerta. Freedom is to respect. Libertad es de respetar. Another human being what he thinks. Al otro ser lo que piensa. And if there's a tense conversation. Y si hay una conversa tensa. Well, flow like the sea flows. Pues, fluir como puede el mar. Freedom is to do no harm. Libertad es no hacer daño. Not to impress, it is empathy. No oprimir es empatía. Is to rejoice in joy. Es alegrarte en la alegría. Of the one who climbs another step. Del que sube otro peldaño. Freedom is decked out. La libertad se engalana. In the pensive soul. En el tranquila. In the man who fuels it. En el hombre que la viva. Very early in the morning. Bien temprano en la mañana. Và thưa quý vị, một tràng pháo tay thật lớn cho các thiếu nhi và các em là thuộc học khu giáo dục Westminster. Thưa quý vị, một lần nữa lại cảm ơn các quý vị phụ huynh học sinh đã cùng với lại các quý thầy cô của học khu hướng dẫn cho các em để khích lệ tinh thần của các em. We have a next performance from the Westminster School District as well. Sau đây là phần trình diễn lần thứ hai của học khu Westminster. Yeah.
Dạ con kính chào quý vị quân khác có mặt ở đây. Con tên là Santina Vũ và con học lớp 7 trong chương trình hội nhập song ngữ ở trường trung học đệ nhất Warner thuộc học khu Westminster. Các em ở đây mà vừa biết nói tiếng Thank you, Santina. And my name is Angel Nguyen. I am also a 7th grade student in the Vietnamese Dual Immersion Program at Warner Middle School. Dạ, kính thưa quý vị, là những người Việt tị nạn, hầu như ai trong chúng ta cũng có tâm trạng hoài hương khi nghĩ về nơi chôn nhau cách rốn. Mặc dù chúng con sinh ra và lớn lên tại Hoa Kỳ, nhưng khi học được bài thơ Thất ngôn Bách Cứu của bà Huyện Thanh Quan cách đây gần 200 năm, chúng con cũng phần nào cảm nhận được cảm xúc của tác giả khi bà trên đường từ Thăng Long vào kinh thành Huế để nhậm chức cung trung giáo tập. Homesickness is a feeling that crosses space and time. The poem Qua Đèo Ngang was written almost 200 years ago by Mrs. Nguyễn Thị Hiền, commonly known as Lady Huyện Thanh Quan. However, its meaning still resonates with us today. For many of our first generation Vietnamese refugees, its meaning of the poem Qua Đèo Ngang is likely a lot deeper than what we can express with a few words. Nỗi niềm hoài vọng cố quốc ấy không thể nào đám Hoa Kỳ nhân nó tổ chức đây ít lắm. Tụi có ra coi. Chúng con chỉ mặc chiều đây 3 giờ tụi nó ngâm để cống hiến cùng quý vị bài thơ Qua Đèo Ngang. Nghe hết rồi. Đây là bài thơ Qua Đèo Ngang. Bước tới đèo ngang, bóng xế tà, cỏ cây trên đá, lá trên hoa, lâm không dưới núi, tiều vài trú, lác đác bên sông, chở mái nhà. Nhớ nước đau lòng, con quốc quốc, thương nhà mỏi miền, cái ra ra, dừng chân đứng lại, trời non nước, một bản tình riêng ta với ta. Cô phải lên đài gì thẳng mắt lại nó. Cảm ơn hai bạn. Con tên là Tâm Tường và con sẽ mô tả bài thơ lại qua tiếng Anh. Let's close our eyes and visualize. As I ascend the mountain pass, the sun is setting. A vacant landscape of greenery, wildflowers peeking amongst the rocks and leaves. A few woodsmen carrying timber scattered below. A few indigenous homes sprinkled along the winding river. Sounds of birds, quook quook, yeah yeah, remind me of their legend for their yearning, for their homeland. I stop, breathe, and gaze up at the boundless sky, rising mountains. The water trickles, for there's only me, myself, and I that knows how the feeling of loneliness and homesickness seeps through my bones. Thank you. Chúng con chân thành cảm ơn quý vị. Giỏi quá. Thank you. Giỏi quá các con ơi. Next, we have another performance from the Westminster District Dual Language. This is the English and Vietnamese 5th grader. Và trong lúc các em đang chuẩn bị đội hình thì Minh Phượng cũng xin được ép thêm, đó là đầu tiên ở học khu Westminster, đội đầu tiên là đội Spanish, đội Mễ Tây Cơ và tiếng Anh là English, thưa quý vị. Nhưng tiếng Việt Nam đã được các quý thầy cô của học khu đã hướng dẫn để các em nói tiếng Việt. Quý vị thấy cái điều này có chúng ta, riêng cộng đồng Việt Nam chúng ta rất là hãnh diện, phải không ạ? Dạ. Và vừa rồi là đội của các em phải học trường Warner School và các em cấp hơn nữa, tới phải không, cấp cao hơn. Và bây giờ là xứ là nơi mà các em được sinh ra là tiếng Anh và sinh ngữ cấp tiểu học trường tiếng The Mill. Thưa các bạn, pháo tay thật lớn lần nữa dành cho các em.
Dạ, con kính chào quý vị quan khách có mặt nơi đây. My name is Lam Trần. Con đang học lớp 5 ở trong chương trình hội nhập song ngữ ở trường The Mill. Thank you, Lam. And my name is Angeline Nguyen. I am also a 5th grade student in the Vietnamese Dual Language Immersion Program at the Mill Elementary School. The Mill is the home to the first Vietnamese dual language immersion program in the state of California. The goals of our program are bilingualism, biliteracy, high academic achievement, and socio-cultural competence. Trường The Mill là nơi đầu tiên có chương trình hội nhập song ngữ Anh Việt trong tiểu bang California. Chương trình đã giúp chúng con hiểu, biết hai ngôn ngữ và hai nền văn hóa để đạt thành quả cao trong học vấn. Even though Vietnam is a far distant land, being part of this community and being part of VDLA program, we appreciate it and value Vietnamese culture and language. Yes, we want Vietnam to be part of us. Now we would like to share with you the song Con Tim Việt Nam. Cho dù Việt Nam xa cách nghìn trùng, nhưng nhờ được sinh ra và lớn lên trong cộng đồng này, nhờ được học chương trình hội nhập song ngữ Anh Việt, nên chúng con hiểu và luôn trân trọng những giá trị ngôn ngữ và văn hóa Việt. Vâng, Việt Nam là chính con người em, và bây giờ mời quý vị cùng thưởng thức bài hát Con Tim Việt Nam của nhạc sĩ Hồng Trang.
Kính thưa quý vị, hôm nay là đúng 48 năm kể từ ngày Việt Nam Cộng hòa bị bất tử và chủ nghĩa cộng sản áp đặt lên toàn cõi nước Việt. Cũng từ ngày đó, cộng đồng người Việt tị nạn người Việt đã dằn vết thương trong lòng để không ngừng phấn đấu vươn lên. Chúng em luôn trân trọng và tự hào di sản của ông cha để lại. It has been 48 years since the end of the Republic of Vietnam. Even though Vietnam was forced into a communist country, our Vietnamese refugee community has overcome the trauma and continues to thrive out of our home country. For that, we appreciate and are proud of our Vietnamese heritage. Sự hy sinh của các vị tiền nhân là vô giá, những người đã xông vào khói lửa quyết liều không để bảo vệ tự do cho Tổ quốc. Chúng em luôn khắc ghi trong lòng. Kính mời quý vị cùng chúng em thắp một nén hương lòng và bình tâm tưởng nhớ đến các anh hùng không tên tuổi qua bài thơ anh hùng vô danh của tác giả Đằng Hương. In remembrance of the fall of Saigon, to commemorate the Black April month, and to honor the priceless sacrifice of those courageous men and women who fought for our life, please join us in the poem Anh hùng vô danh. Họ là những anh hùng không tên tuổi, sống âm thầm trong bóng tối mong man, không bao giờ được hưởng án quang vinh, nhưng can đảm và tận tình giúp nước. Họ là kẻ khi quê hương chuyển động, dưới cất giày của những kẻ xâm lăng, đã xông vào khói lửa, quyết liều thân để bảo vệ tự do cho Tổ quốc. Họ là những anh hùng không tên tuổi, trong loạn ly như giữa lúc thanh bình, bền một lòng dũng cảm, chí hy sinh, dân đất nước cả cuộc đời trong sạch. Tuy công nghiệp không ghi trong sử sách, tuy bảng vàng bia đá chẳng đề tên, tuy mồ hoang siêu lạc dưới trời quên, không ai đến khấn nguyện dân lễ vật. Nhưng máu họ đã len vào mặt đất, thịt cùng xương trộn lẫn với non sông, đã hòa hợp làm linh hồn giống Việt. Kính thưa quý vị, những anh hùng anh thơ ấy với tấm tình chung đã hòa hợp làm linh hồn giống Việt, để tuổi trẻ chúng con đập rèn chí khí để mai sau trở nhập tương lai, bước vào đời gắng giúp mọi người. Those unknown heroes, their hearts and souls are fused into us. They empower us to be stronger. They gave us a brighter future, to propagate the value of freedom and to serve others. Chúng con kính mời quý vị thưởng thức bài hát Tuổi Hoa Niên của nhạc sĩ Minh Kỳ. As an appreciation to this community, the cradle that nurtured and raised us, our 5th grade Vietnamese dual language immersion students will perform the song Tuổi Hoa Niên by Minh Kỳ. Tuổi hoa
cho nên xưa đã công danh hiền, càng gánh sao đền đúc rèn nhớ cho quên. Nào ta cho tôi đến người một tiếng, rồi mãi sau này công thành nhớ cho quên. Thầy và thay mặt tất cả các bạn học sinh trong chương trình hội nhập song ngữ Anh Việt thuộc Ty học chính Westminster, chúng con chân thành cảm ơn quý nghị viên thành phố Westminster và ban tổ chức đã tạo cơ hội cho chúng con góp mặt trong chương trình hôm nay. On behalf of all students in the Westminster School District Dual Language Vietnamese Immersion Program, we would like to thank the Westminster City Council members and the organizing committee for giving us the opportunity to contribute to today's program. Ngoài ra, chúng con cũng xin cảm ơn Hội đồng Quản trị Ty học chính Westminster, trưởng Ty học chính tiến sĩ Gunn-Marie Hansen, trưởng phòng các chương trình giáo dục đặc biệt cô Michelle Watkins, các thầy và cô hiệu trưởng và đặc biệt là quý phụ huynh cùng các cô giáo đã không quản ngại gian khó, tận tụy dạy dỗ chúng con mỗi ngày. Furthermore, we would like to thank the Westminster School District Board members, our Superintendent, Dr. Gunn-Marie Hansen, our Specialty Programs Senior Executive Director, Ms. Michelle Watkins, our two principals, and especially our parents and our beloved teachers for their daily dedication and commitment to our education. We thank you. Chúng con chân thành cảm ơn. Thank you, Westminster School District students, for their beautiful performances. Thank you, teacher. Thank you, the parents. That's allowed the children to do the performance today. Due to the time that we're probably going to have to change it on the program, so the next going to be the wreath ceremony. Và thưa quý vị, đúng là luật bắt tầm nhưng mà tới đây thì cho phép chúng tôi có một số tiết mục phải thay đổi, và bây giờ thì kính mời quý vị hướng về khán đài để bắt đầu bước vào chương trình vòng hoa tưởng niệm.